Cà phê không chỉ là thức uống, nó là lịch sử, nó là văn hóa và thậm chí nó là cả một cuộc cách mạng. Nhưng tại sao nó từng được gọi là thức uống của quỷ? Mọi chuyện bắt đầu từ thế kỷ 19 ở vùng đất Kaffa thuộc Ethiopia. Cái tên nghe đã thấy liên quan đến cà phê rồi. Nhân vật chính của chúng ta đó là Candy, một anh chàng chăn dê bình thường. Một ngày nọ anh chàng Candy thấy đàn dê của mình bỗng dưng quẩy tưng bừng. Bình thường thì lũ dê này rất lười nhác, đi vài bước là nằm. Nhưng ngày hôm đó chúng nhảy nhót và chạy rất lung tung. Candy tò mò nhìn quanh, phát hiện lũ dê vừa gặm mấy quả đỏ mọc trên một cây. Đó chính là quả cà phê. Quả này nhìn khá xinh nhưng ăn thì hơi chua, không ngon như cà phê khi pha. Candy không giữ bí mật này của riêng mình. Anh mang những quả đó đến một tu viện ở gần, kể cho những thầy tu nghe. Các thầy tu tò mò, thử nhai quả cà phê rồi ngâm nó trong nước. Kết quả, họ thức khuya cầu nguyện mà không thấy buồn ngủ. Từ đó cà phê trở thành thần dược giúp các thầy tu tỉnh táo. Có tài liệu kể rằng, ban đầu người Ethiopia không uống cà phê như chúng ta, mà họ trộn bột cà phê với mỡ động vật, cuộn thành từng viên để nhai. Ethiopia là một quốc gia nằm ở châu Phi. Và từ Ethiopia, cà phê đã sang Yemen vào thế kỷ thứ 15. Yemen thì nằm ở châu Á. Yemen khi đó là trung tâm thương mại sầm uất. Họ trồng cà phê quy mô lớn, biến nó thành một mặt hàng rất nóng bỏng. Cảng Mocha ở Yemen trở thành nơi xuất khẩu cà phê đi khắp thế giới. Và đó cũng là lý do loại cà phê mang tên Mocha bạn có thể thấy trong menu của rất nhiều cửa hàng. Cà phê không dừng ở Yemen, nó lan sang Trung Đông, Bắc Phi rồi đến đế quốc Ottoman, tức là Thổ Nhĩ Kỳ ngày nay. Ở đây, cà phê trở thành một phần của văn hóa. Người ta mở những quán cà phê nơi mọi người tụ tập để uống cà phê, để chơi cờ, để bàn chuyện và buôn dưa lê. Đến thế kỷ 17, cà phê chính thức đặt chân lên châu Âu nhờ các thương nhân từ vùng Venice của nước Ý. Nhưng cà phê không được chào đón ngay lập tức. Một số người gọi nó là thức uống của quỷ vì nó đến từ thế giới Hồi giáo. Mà thời đó, châu Âu và Hồi giáo rất hay xung đột về tôn giáo và chính trị. Giáo hội Công giáo thậm chí nghi ngờ cà phê, cho rằng nó khiến người ta tỉnh táo quá và dễ nghĩ lung tung không kiểm soát được. Có người còn đồn rằng cà phê là mưu đồ của Satan để lôi kéo tín đồ. Nhưng rồi, một nhân vật quan trọng xuất hiện. Giáo hoàng Clement đệ 8. Ông được mời thử cà phê và thay vì cấm, ông tuyên bố thức uống này rất ngon, sao lại để dành cho những người ngoại đạo, ta phải rửa tội cho nó. Thế là cà phê được giáo hội chấp nhận và châu Âu bắt đầu mê cà phê. Những quán cà phê mọc lên như nấm ở London, Paris hay là ở Viên. Ở Anh những quán này được gọi là Penny University, tức là đại học một xu, vì chỉ với một xu uống cà phê, bạn có thể vào đây để uống, để nghe những học giả tranh luận về triết học, khoa học và chính trị. Thậm chí nhiều ý tưởng cách mạng được cho là bắt nguồn từ những quán cà phê này. Nhưng câu chuyện chưa dừng lại. Ở Anh, vua Charles đệ nhị từng cố đóng cửa những quán cà phê vào năm 1675 vì ông lo sợ chúng là nơi tụ tập của những kẻ có âm mưu lật đổ mình. Những quán cà phê ở London thời đó đông đến mức người ta phải chen chúc và những cuộc tranh luận chính trị sôi nổi khiến triều đình lo lắng. May mà lệnh cấm không thành, nếu không có khi người Anh đã không có nền văn hóa trà chiều mà đã uống cà phê như bây giờ rồi. Cà phê cũng ảnh hưởng đến kinh tế của châu Âu. Các đế quốc thực dân như là Hà Lan, Pháp, Anh bắt đầu mang giống cà phê đi trồng ở thuộc địa, từ Indonesia, Caribe đến Việt Nam, Nam Mỹ, Brazil. Nhờ khí hậu lý tưởng và diện tích rất lớn, Brazil trở thành nước sản xuất cà phê lớn nhất thế giới từ thế kỷ 19 và đến giờ vẫn giữ ngôi vương. Nói về chuyện cấm cà phê thì đây là phần lý thú nhất trong lịch sử của cà phê. Không chỉ ở châu Âu mà nhiều nơi trên thế giới, cà phê từng bị xem là kẻ thù số 1, từng bị coi là thức uống của quỷ vì những lý do rất bất ngờ. Ở chính thánh địa Mecca vào đầu thế kỷ thứ 16, các nhà lãnh đạo Hồi giáo cấm cà phê vì sợ nó kích thích tư duy nguy hiểm. Người uống cà phê hay tụ tập ở quán, bàn chuyện chính trị rồi nói đi nói lại chỉ trích chính quyền. Những quán cà phê bị đóng cửa, cà phê bị tịch thu, nhưng dân chúng vẫn lén lút uống. Cuối cùng lệnh cấm bị bãi bỏ vì cà phê đã quá phổ biến. Ở Thổ Nhĩ Kỳ cũng vào thế kỷ 16, người ta đã cấm cà phê vì sợ các quán cà phê là những nơi nuôi dưỡng ý tưởng nổi loạn. Có giai thoại kể rằng nếu bị bắt gặp uống cà phê, bạn có thể bị phạt đánh đập hoặc bị ném xuống biển. Nhưng người Thổ Nhĩ Kỳ yêu cà phê đến mức họ vẫn lén pha và cà phê trở thành một phần văn hóa không thể tách rời cho đến tận ngày nay. Ở Thụy Điển vào thế kỷ 18, vua Gustav đệ Tam của Thụy Điển tin rằng cà phê là độc hại. Ông ra lệnh làm một thí nghiệm kỳ lạ, bắt một tù nhân uống cà phê mỗi ngày, trong khi một tù nhân khác uống trà. Và kết quả là người uống cà phê sống lâu hơn cả vua Gustav, chứng minh cà phê chẳng độc hại gì cả. Ở một số nơi như Đức thế kỷ 17,
Có một số ý kiến cho rằng phụ nữ không nên uống cà phê vì sợ họ trở nên nói nhiều và khó kiểm soát. Một nhóm phụ nữ thậm chí viết đơn kiến nghị than phiền rằng chồng họ uống cà phê quá nhiều và bỏ bê gia đình. Đó là câu chuyện ở London. Lý do sâu xa vì sao cà phê bị cấm ư? Vì nó không chỉ là thức uống mà là chất xúc tác cho tư duy và giao tiếp. Cà phê giúp người ta tỉnh táo, nói nhiều, tranh luận sôi nổi. Trong thời đại mà chính quyền muốn kiểm soát dân chúng, các quán cà phê trở thành những ổ phản động trong mắt họ. Nhưng chính sự cấm đoán này lại khiến cà phê càng nổi tiếng, trở thành biểu tượng của sự tự do và sáng tạo. Còn ở Việt Nam, chắc chắn bạn hiểu cà phê không chỉ là thức uống mà là một phần của cuộc sống, của văn hóa và đôi khi là cái cớ để đi ra khỏi nhà. Cà phê được người Pháp mang đến Việt Nam vào thế kỷ 19 trong thời kỳ thuộc địa. Họ nhìn thấy vùng đất đỏ Ba Gian ở Tây Nguyên, khu vực là Đắk Lắk, Gia Lai, Kon Tum có khí hậu và thổ nhưỡng lý tưởng để trồng cà phê. Ban đầu người Pháp trồng giống Arabica ở những đồn điền lớn, chủ yếu xuất khẩu về châu Âu. Nhưng sau này, giống Robusta đậm đà, nhiều caffeine, chịu được thời tiết khắc nghiệt trở thành chủ đạo của Việt Nam. Ngày nay, Việt Nam là một trong những quốc gia xuất khẩu cà phê lớn trên thế giới chỉ sau Brazil và là số 1 về Robusta. Hơn 90% cà phê Việt Nam đến từ Tây Nguyên, nơi những cánh đồng cà phê trải dài bất tận, xen lẫn với nắng gió và văn hóa của những dân tộc như là người Ede, người Ba Na, người Gia Rai. Người nông dân ở đây không chỉ trồng cà phê mà còn sống với cà phê, từ việc hái quả, phơi khô đến kể chuyện về những mùa vụ. Nếu Ý có espresso, Mỹ có cold brew thì Việt Nam có cà phê phin. Chiếc phin nhôm nhỏ xinh với từng giọt cà phê rơi chậm rãi là biểu tượng của sự kiên nhẫn và thưởng thức. Người Việt không vội khi uống cà phê, ngồi chờ phin nhỏ giọt, ngắm xe cộ qua lại hoặc tán gẫu với bạn bè. Đó là một trải nghiệm mà khó tìm thấy ở bất kỳ một nơi nào khác. Cà phê phin thường được pha đậm. Bạn có thể uống đen nóng, đen đá, thêm đường hoặc pha với sữa để có cà phê sữa đá, món quốc dân mà bất kỳ người Việt nào cũng từng thử. Trong thời bao cấp, sữa đặc rất khan hiếm nên người ta đôi khi chỉ pha cà phê với đường hoặc dùng sữa bột. Nhưng chính sự khan hiếm đó khiến cà phê sữa đá trở thành món xa xỉ thời bấy giờ. Và đến nay, nó vẫn là một biểu tượng của sự bình dị và tinh tế. Người Việt không chỉ dừng ở cà phê phin, chúng ta còn sáng tạo ra những món độc đáo khiến cả thế giới phải trầm trồ và phải thử khi đến Việt Nam. Đó là cà phê trứng, một đặc sản ở Hà Nội, với lớp kem trứng béo ngậy phủ lên trên cà phê nóng. Tương truyền, món này ra đời vào giữa thế kỷ 20. Người Việt Nam đã nghĩ ra cách dùng lòng đỏ trứng thay vì sữa bởi vì sữa rất khan hiếm. Ngày nay, cà phê trứng nổi tiếng đến mức xuất hiện trong menu ở Mỹ, ở Nhật, ở Hàn. Phía Nam thì có bạc xỉu là món phổ biến ở thành phố Hồ Chí Minh, là cà phê sữa nhưng nhiều sữa hơn, ít cà phê hơn, dành cho ai thích vị ngọt nhẹ. Tên bạc xỉu bắt nguồn từ tiếng Hoa, bạc là sữa và xỉu là ít. Người Việt uống cà phê mọi lúc mọi nơi, buổi sáng để tỉnh táo, buổi trưa để nghỉ ngơi, buổi tối để tụ tập. Có người mang cả cà phê đi làm để pha tại văn phòng. Và bạn có để ý không? Người Việt gọi là đi cà phê nhưng đôi khi chẳng cần uống cà phê mà đó chỉ là cái cớ để gặp nhau ở một địa điểm gọi là quán cà phê nhưng có khi lại gọi đồ uống khác. Cà phê cũng gắn với những giai đoạn lịch sử. Thời chiến, cà phê là món xa xỉ chỉ dành cho giới thượng lưu hoặc lính Mỹ. Đến thời Bình, nó trở thành thức uống của mọi nhà, từ thành thị đến nông thôn. Những thương hiệu như Trung Nguyên với triết lý cà phê đạo đã đưa văn hóa cà phê Việt lên một tầm cao mới. Và bây giờ là những sự thật thú vị về cà phê mà có thể bạn chưa bao giờ nghe. Sự thật thú vị đầu tiên, cà phê không phải là hạt. Bạn gọi nó là hạt cà phê, nhưng thực ra nó là hạt của quả cà phê. Mỗi quả có 2 hạt bóc ra, rang xay để thành cà phê. Quả cà phê có màu đỏ tươi, nhìn xinh như quả cherry, nhưng ăn thì chua và không ngon như lúc uống. Cà phê đắt nhất thế giới được gọi là cà phê trồn từ Indonesia, làm từ hạt cà phê mà trồn hương ăn rồi thải ra. Có giá rất cao. Hương vị đặc biệt nhờ enzyme trong dạ dày trồn và nhiều người nói rằng nó bị thổi phồng. Thêm nữa, việc sản xuất đôi khi liên quan đến việc lạm dụng động vật nên nhiều người quay sang những loại cà phê cao cấp khác. Cà phê cũng đi vào vũ trụ. Năm 2015, các phi hành gia trên trạm vũ trụ quốc tế được uống cà phê pha từ máy riêng thiết kế đặc biệt cho môi trường không trọng lực. Cà phê cũng chứa hơn 1.000 hợp chất hóa học, từ caffeine đến chất chống oxy hóa. Uống vừa phải có thể giảm nguy cơ bệnh tim, Parkinson và một số loại ung thư. Nhưng đừng uống nhiều quá bởi vì uống nhiều là tim đập thình thịch, mất ngủ cả đêm. Nghiên cứu hài hước ở Mỹ cho thấy uống cà phê trước khi họp giúp bạn ít cáu gắt với đồng nghiệp hơn. Nói về văn hóa cà phê ở những nơi khác nhau trên thế giới. Ở Ý người ta uống espresso đứng tại quầy, nhanh gọn như một cú shot. Nếu bạn ngồi lâu nhâm nhi, người Ý sẽ nhìn bạn bằng ánh mắt xa lạ. Ở Ethiopia, một trong những quê hương của cà phê, nghi lễ cà phê được gọi là Buna, kéo dài hàng giờ.
Người ta rang cà phê tại chỗ, pha bằng bình đất sét và tất cả đều uống chung. Ở Thổ Nhĩ Kỳ, bã cà phê sau khi uống được dùng để bói vận mệnh. Uống xong, úp cốc cà phê xuống và thầy bói sẽ đọc tương lai nhìn từ hình dạng của bã cà phê. Cold brew, loại cà phê ngâm lạnh mà bạn hay uống có thể bắt nguồn từ các thủy thủ Hà Lan thế kỷ 17. Họ pha cà phê lạnh để bảo quản trên tàu biển dài ngày. Ngoài ra ở Nhật Bản, kỹ thuật pha theo kiểu Kyoto với nhỏ giọt chậm cũng tạo ra cold brew từ hàng trăm năm trước. Trong Thế chiến thứ hai, cà phê là món xa xỉ. Ở Mỹ, lính được phát cà phê hòa tan để giữ tỉnh táo, và đó là lý do cà phê hòa tan trở nên phổ biến sau chiến tranh. Nhưng chất lượng thì không bằng cà phê phin của Việt Nam và cũng thậm chí không ngon bằng cà phê hòa tan của Việt Nam. Ngày nay, cà phê là một phần không thể thiếu trong cuộc sống. Mỗi ngày có hơn 2 tỷ tách cà phê được uống trên toàn cầu. Từ Starbucks, Trung Nguyên đến những quán cà phê vỉa hè ở Việt Nam, cà phê đã trở thành ngôn ngữ chung của nhân loại. Cà phê cũng đang tiến hóa theo công nghệ, máy pha cà phê tự động, ứng dụng AI để điều chỉnh độ rang, hay các quán cà phê không nhân viên đang xuất hiện ở nhiều nơi. Nhưng dù công nghệ có phát triển, mình tin rằng ly cà phê pha phin nhỏ giọt ở Việt Nam vẫn sẽ giữ được chỗ đứng, vì nó không chỉ là đồ uống mà nó là một trải nghiệm.